Vâng mẹ, thế mẹ đã nói thế thì mai con chuyển về ở với mẹ. Thì đi theo cái ông trưởng thôn mới này đi làm ấy, bây giờ nó không chịu về nhà cơ. Nghi ngờ là con dâu là với anh đi với nhau. Dâu của tỷ ấy, đi làm thì cũng làm việc đúng nguyên tắc thôi. Anh đi với nhau thật rồi. Chưa thấy rõ cái việc gì rõ ràng thì lại làm như thế thì cũng không nên. Con về đây hộ mẹ. Vâng. Lúc trước con bảo con về đi tìm mấy không thấy, bây giờ con lại về đây à, có chuyện gì nhỉ? Kể cho mày xem nghe nó. Mẹ, mẹ chồng con sớm con được đi làm việc xã hội. Thế con không nghe lời bà, con chạy đi chỗ khác ở rồi mẹ. Ơ, làm công việc xã hội còn tốt như thế còn không cháu làm à? Vâng, bà cứ cấm con bà sợ con đi với người khác ấy, với bà cứ khen con đi làm xong là yêu anh Hướng thế này thế kia, xong là con có cái chuyện đấy đâu mẹ. Nhưng mà mẹ chồng con cứ ghen con thế này thế kia, con không nghe bà cứ làm khó con. Thế con đừng nghe mẹ, không nghe bà, con cứ làm đi. Làm Con công phải việc xã hội chạy còn tốt đi, như thế hai con mẹ không làm con phải chạy đi ra chỗ khác ở ấy mẹ. nha. Vâng, Thế đừng nghe mẹ, con cứ làm đi. vâng. Thế con đừng nghe mẹ, cứ về đây, cứ đi về, ở với mẹ. Ở một chỗ không đi chỗ nào đâu, không đi chỗ khác đâu. Rồi, mai con tính xem thế nào á, nếu mà bố mẹ cho con ở nhưng mà sợ các anh chị ở trong nhà không cho con ở thì sao mẹ? Không sợ đâu, cứ ở đi, không sao, cứ nghe mẹ. Mẹ con cứ ở với mẹ đi. Mẹ chồng của con nếu mà con cho con ở, con cứ về ở mẹ, cho mẹ chồng của con về đây cho mẹ và làm chồng trận cho. Vâng, con tính xong nếu mà mẹ cho con ở nhà mẹ thì con tính xem thế nào. Mà con sợ các anh chị không cho con ở thôi mẹ. Sao đâu, cứ ở đây với mẹ, không sao đâu. Vâng. Thế chồng con đi làm khi nào mới về bây giờ ấy? Chúng con đi làm bảo là còn 1 tháng nữa chúng con về, nhưng mà bây giờ con không liên lạc được cho chúng con mẹ. Thế Không không biết lên khi lạc, nào về. Vâng, không lên lạc để về, thế cứ ở về đây ở với mẹ thôi. vâng. Thì mấy hôm con lại liên lạc cho anh, cho chúng con xem thế nào, có liên lạc được cho anh. Vâng, thế cứ ở với mẹ đi, khi nào chồng con về mới tính sau. Bà không chịu, mẹ chồng có cho ở. Vâng. Mẹ không biết đâu, mẹ chồng con á cứ ghen con đi làm với anh trưởng thôn mới kia, anh trưởng thôn mới chưa có vợ. Thế là mẹ chồng con cứ ghen con với mẹ anh trưởng thôn ạ. Alo, mẹ chồng con láo thế á? Con đừng đi chồng ngoài, cứ ở đây với mẹ đi. Vâng mẹ, thế mẹ đã nói thế thì mai con chuyển về ở với mẹ. Thế đúng rồi, con cứ ở đây, cứ về ở với mẹ đi. Đừng đi chỗ ngoài ấy, ở ngoài mẹ chồng lại nghi ngờ ấy. Vâng, con biết rồi mẹ. Mai con hay mẹ con đi về ở với mẹ. Ừ, cứ ở đây với mẹ đi, về ở với mẹ đi, đừng đi chỗ chỗ ngoài ngoài.
Dùng cả những người ấy. Vâng. Mấy hôm nó mọc để mang đi bán, cho bán hay bán họ thích ăn. Thế chị của em có việc gì không chị? Tôi đang chuẩn bị lên cơ quan tìm các ông các sếp các cán bộ công an đi theo tôi đi. Con dạo này con dâu của tôi nói không bảo không nghe. Từ cái lúc đi theo cái ông trưởng thôn mới này đi làm ấy, tôi bảo không nghe, bây giờ không, nó bỏ nhà đi. Thế bây giờ con dâu ở đâu? Con dâu nó trọ ở ngoài rồi, nó không ở nhà đâu bây giờ ấy. Thế chị nói trưởng thôn là anh Hướng đấy. Đúng rồi. Thế con dâu chị với ai? Con dâu chị đi theo cái ông trưởng thôn mới này đi làm ấy, bây giờ nó không chịu về nhà cơ. Đi theo anh Hướng đấy á? Đúng rồi. Thế em vẫn chưa hiểu là con dâu của chị là cặp kè với anh Hướng hay như thế nào? Đúng rồi, bây giờ nó từ cái lúc nó đi theo cái ông trưởng thôn mới này đi làm ấy, bảo nó không chịu nghe cơ. Trước kia là nó đi với bác Lừ kia, ông trưởng thôn già kia ấy, nó không như thế đâu, bảo nó nghe, bảo nói gì nó nghe đấy. Bây giờ nó từ lúc nó đi làm đi theo cái ông trưởng thôn mới này là nói nó không nghe, nó đi làm thì bảo là hôm nọ bảo là nhà thì neo người, không cho nó đi làm nữa. Mà bây giờ á, nó nói nó không nghe, nó lấy cả cái đứa cháu đi theo, nó đi chạy đi ra ngoài, trốn ra ngoài trọ rồi. Giờ nó không về nữa. Chắc chắn như thế không chị? Chắc chắn mà bây giờ anh cứ theo tôi đi vào nhà ông trưởng thôn kia đi. Chị Đi theo có tôi đi là đi xem. chị có bằng chứng gì không? Có, anh cứ đi theo tôi đi vào nhà nó, vào nhà anh trưởng thôn đấy. Được rồi. Nhà anh trưởng thôn lấy nhiều lắm. Thế. Nhưng mà ờ, anh Hướng là nhà giàu mà. Không, cái nhà ở bên trên ở trong vườn bưởi ấy, ở ngay trên cái bờ ao lên một tí, cách cái đường cái một tí thôi. Rồi, tôi nói với chị nhé, đi vào nhà người ta phải có bằng chứng đàng hoàng nhé, không thì chị phạm pháp pháp luật đấy.
Có mà hôm qua nó kia ông Hướng nó còn bảo tôi làm bờ ruộng ở trong kia, nó còn đi vào đi tìm vào nhà tìm không thấy nó. Tôi làm bờ ruộng đấy nó còn vào đấy tìm tôi, còn xong nó còn chửi chị ấy, nói cãi nhau với chị ấy. Nhiều trưởng thôn này có chuyện như thế à? Có chị đưa em đi bên nhà trưởng thôn. Vâng. Nóng. Nào cậu bạn Tuấn xem bạn Tuấn để lại chỗ đất này cho mình không? Mình mua lại bạn Tuấn để mình làm trồng sắn trồng cây xong rồi thả gà. Ôi, Thường hai mẹ con tản đi nhà cũng ở được, tản đi lang thang thế khổ lắm, thương lắm. Vất vả lắm con ạ. Ôi mẹ, bố con khổ hay sao ấy, đi lấy phải cái ông chồng phải mày cái mẹ chồng độc ác lắm mẹ. Vâng, không sao, cứ về để ở mẹ đi. Vâng. Ê, cứ ở đây với mẹ đi, khi nào chồng con về tính sau nhá. Vâng. Còn công việc cá bùa con cứ đi làm nhá, đừng bỏ công việc cái xã hội nhá. Vâng, con biết rồi mẹ. Vâng, cứ đi làm nhá, đừng bỏ nhá. Vâng.
Phải chỗ gà. Đấy, anh công an ở đấy, nhà anh trưởng thôn mới ở đấy. À đây à? Vâng. Vâng vâng. Ở nhà không anh trưởng thôn này? Chị Anh với Hướng ạ. lại chú cảnh sát chào anh nhé. Dạ, nhé. Thôi mày chị với lại anh vào đây. Vâng. Trời nắng lắm. Ngồi bên kia cho nó mát. Đây nóng lắm. Ngồi đây cùng Vâng, nhau. cứ ngồi đi, ngồi xuống đây. Ừ. Lúc này chiều này đến buổi hơi chiều nóng lạnh nhỉ. Vâng, buổi chiều nóng lắm. Xung quanh toàn là trồng bưởi. Chị ơi, chị ngồi xuống đây xuống nước. Vâng. Hôm nay chị với lại anh cảnh sát tên này đến đây cũng thấy hơi lạ lạ đấy. Vâng. Anh Hướng ạ. Vâng. Vâng. Anh Hướng ạ. Vâng. Anh thông cảm cho tôi. Vâng. Tôi cũng nhờ chị Thơm này nhờ tôi lên đây gặp anh một chút, có chút việc. Vâng. Vâng. Có việc gì thì cứ nói đi. Anh thông cảm cho tôi. Vâng. Không sao đâu. Thì trong thời gian qua thì cái chị đấy thì là nghi ngờ là con dâu là với anh đi với nhau đấy, làm việc với cùng nhau, thế là có nảy sinh chuyện là không hay, cho nên là chị này đang nghi ngờ, nên là con dâu của chị ấy hiện tại bây giờ là đang chỗ ở ngoài, nên là chị ấy đang nghi ngờ là ờ, anh với lại con dâu của chị ấy đang nảy sinh là đi với nhau, cho nên là có phải là có chuyện đấy không? Tôi nói với anh Tuyên cảnh sát với lại chị Thơm, việc này thì đúng là chị lại nghi ngờ em rồi. Em đã nói với chị rồi thì việc em với lại việc của con dâu của chị ấy đi làm thì cũng làm việc đúng nguyên tắc thôi, mà chị hôm nay chị lại nghi ngờ, chị lại mang cả cảnh sát đến đây. Em nghĩ là như này chị vô khống em rồi. Vô khống cái gì, rõ ràng cái chuyện đấy là con dâu của tôi với anh đi với nhau thật rồi, rõ ràng là như thế. Tôi mới tìm anh cảnh sát này đến làm rõ chuyện, mọi chuyện từ trước đến nay này, phải làm rõ chuyện ra cho tôi. Chị Thơm ạ, hôm trước ấy, em lên chỗ chị ấy, em bảo chị cho con dâu đi làm, nhưng mà chị lại nghi ngờ em thế nọ thế kia, mà lại cấm không cho con dâu đi làm việc. Hôm nay chị lại còn mang cả cảnh sát nữa đến đây. Em thấy việc này chị làm như thế là chị nghi ngờ em, xong là vô khống em đi với con dâu của chị ấy. Việc này thì em nghĩ là chị làm thấy là không đúng đâu cảnh sát ạ. Chưa có bằng chứng cớ cái gì cả mà
chị đã đưa anh cảnh sát về đây như thế thì em thấy là sai đấy. Nếu nói đúng về luật đấy, chưa có chứng cớ gì thì chị làm như thế là tội vô khống. Em bảo là chị như thế, cho nên là chị cũng đừng vội mà chưa thấy rõ cái việc gì rõ ràng chị lại làm như thế thì cũng không nên. Em chỉ khuyên chị bảo chị nên cho con dâu đi làm thôi, mà chị hôm nay chị lại đưa cả cảnh sát xuống như thế thì em không đồng ý đấy. Alo, anh con cái tôi à? Thế từ lúc con dâu của tôi đi làm với cái ông bác lừ già kia trước ấy có cái lười tôi như thế đâu. Bây giờ sao từ lúc gặp anh đi làm cùng anh lại về tôi bảo không nghe cái gì. Bây giờ tôi nói nhiều lại bảo không cho đi làm. Hôm trước tôi bảo không cho đi làm, bây giờ anh hôm qua anh còn lên đến nhà tôi để khuyên bảo cho con dâu đi làm mẹ chồng như thế này không nên. Bây giờ con dâu lại đi ra ngoài trọ rồi. Không phải tại anh thì tại ai? Chính là do anh rủ rỗ nó mới như thế này ấy. Con trai tôi đã đi làm đi sang Nhật đi làm được 3 năm nay ở không ở nhà, trước kia nó có như thế đâu, có cái lời tôi như thế đâu. Vâng, em lưu ý câu chị nói, nhưng mà chị phải nhìn biết rõ ràng đấy nhá. Nhưng mà chị không thấy rõ ràng thì đấy, có cả cảnh sát đây thì em nhờ cảnh sát điều tra luôn vụ này cho em. Là nếu không có gì thì bao nhiêu cái lỗi ấy, ai sai người ấy chịu nhá. Em nói với chị là như thế. Chị không phải là vô khống em như thế thôi, như thế được. Còn con dâu của chị ấy thì đi làm với em làm việc thì vẫn thấy bình thường, có gì đâu. Chắc là chị nghi ngờ, chị ghen hay là như thế nào, chị cấm không cho đi, xong là hai mẹ con mới xích mích nhau, mới nói câu vào câu ra, xong là con dâu mới không chịu được, con dâu mới đi ra ngoài ở trọ chứ, đi tìm chỗ ở chứ. Đấy, bây giờ là hai anh chị là cứ bình tĩnh để nghe tôi nói. Thì nãy giờ thì tôi cũng nghe hai người tranh luận rồi. Đấy, tôi cũng nắm được rồi. Đấy thì bây giờ chị là vu oan cho anh Hướng thì bây giờ chị có bằng chứng gì không? Có căn cứ gì không? Đấy bằng Mà chứng chị nói tôi thế. nói như này đấy, con dâu tôi đã bỏ nhà đi từ trước, có đi như thế đâu. Bây giờ đi từ lúc đi theo anh này, anh trưởng thôn này đi làm thì tôi bảo không nghe, xong nói nhiều. Từ hôm qua hôm kia tôi bảo không cho đi làm nữa, xong tôi đi tìm còn trốn bỏ nhà đi, tôi đi tìm không thấy, nhưng mà anh này, anh trưởng thôn này vẫn đi tìm thấy. Thì như nào thì cái này là không phải bằng chứng là cái gì. Xong là còn lên đến nhà khuyên tôi bảo nên cho con dâu đi làm, con trai tôi thì không ở nhà nữa. Này đây đấy, bằng chứng của tôi là như này đấy. Dạ, tôi nói này. Bây giờ nhá, nếu mà làm việc ờ, xã hội thì lúc nào như bọn em thế là lúc nào cũng phải có nam có nữ đi theo nhau, chứ không phải là cứ đi theo nhau là có ý này ý nọ kia, không được chị ạ. Bây giờ mình phải có bằng chứng, có hình ảnh chính xác thì mình mới nói cho anh ấy được. Còn bây giờ chị không có cái bằng chứng gì, chị cứ vu oan cho anh ấy thì cũng không được, là chị cũng là người sai pháp luật đấy chị ạ. Đấy, theo tôi nghĩ thế. Bây giờ chị muốn vu oan cho, muốn nói anh ấy như thế nào, nghi ngờ như thế nào, chị phải có cái bằng chứng rành rành ở đấy, đấy là chị mới có quyền nói người ta. Không thì chị cứ như thế là chị sai pháp luật đấy, vi phạm pháp luật đấy chị ạ. Bây giờ tôi nói với anh này, bây giờ chị Thơm là nghi ngờ tôi đi làm việc xong là đi với con dâu của chị, nhưng mà thật sự cái việc này thì chúng tôi đi làm việc ấy thì cũng làm việc minh bạch thôi, sáng đi tối về thôi, không có chuyện gì xảy ra. Thế mà chị này thì phải nghi ngờ thế. Mong anh cảnh sát anh điều tra rõ ràng cho tôi vụ việc này, thì phải làm cho rõ. Được rồi, tôi sẽ điều tra cái vụ việc này. Nhưng mà chị còn có ý kiến gì không? Có chứ, tôi ý kiến của tôi như này. Bây giờ tôi yêu cầu anh cảnh sát này đi khuyên con dâu của tôi như nào về nhà ở chứ. Chứ đi ra ngoài ở này tôi không nghe đâu. Đấy, bây giờ chị cho tôi hỏi, thế con dâu của chị giờ hiện nay là ở đâu? Ở nhà bà ngoại ấy, hôm trước là tôi tìm nó không thấy ở đây, nhưng mà về sau tìm lại thấy nó ở nhà bà ngoại. Tôi bảo nó về nó không chịu về đâu. Bây giờ chắc là cái anh trưởng thôn này đi bảo nó về nó mới về ấy. Tại anh trưởng thôn xui nó đi ra ngoài trọ, nó đi ra ngoài ở nó mới về nhà bà ngoại ở, xong mới được hẹn nhau rủ rỗ nhau đi thôi. Tôi Có bây giờ tôi không cần biết phải đúng như thế không anh Hướng?
Nói với anh cảnh sát, chuyện này tôi thấy buồn cười lắm. Không có thế đâu chị ạ. Em nói thật sự đấy. Chị đừng vu oan em nhá. Nếu em làm đúng luật đấy, em yêu cầu cảnh sát điều tra rõ ràng, nếu không có thì chị chịu trách nhiệm đấy. Tôi không cần biết, mà chắc chắn là tại anh rủ rỗ con dâu tôi nó mới ra ngoài ở như thế rồi. Em nói với chị Thơm ấy, hôm trước ấy, em cũng có gặp em Nguyệt đi làm việc cùng nhau một buổi. Mà em hỏi em Nguyệt bảo là thời gian qua em gọi điện không được. Thế là do là chị gia đình áp lực quá, chị cấm em Nguyệt, không cho em Nguyệt đi làm. Cho nên là mấy không dám bật máy giờ đôi lúc em đi làm việc đấy, em gọi thì chị lại nghi ngờ nọ kia. Mà cái việc đấy chị cấm con dâu đi làm đấy, bảo là mang sổ sách giao cho em Nguyệt ốm không phải không đi làm được. Thì em cũng có gặp em Nguyệt bảo không có thế đâu, do chỉ cấm thôi không cho đi, cho nên là mới xảy ra chuyện này. Em Nguyệt mới ra ngoài ở trọ, chứ còn ở nhà thì cãi vã nhau hai mẹ con, cho nên là không ở được, áp lực quá cho nên mới đi. Còn bây giờ chị cứ đổ tuổi như thế cho em là không được đâu, chị nên suy nghĩ lại, ký vào. Từ trước nó có như thế đâu, bây giờ nó ra ngoài ở trọ này chắc chắn là anh còn cái tôi à. Thế bây giờ chắc chắn là anh phải đi đi bảo nó xui nó ra ngoài trọ chứ, không thì nó làm sao nó ra ngoài trọ được. Em nói với chị nhá, đấy là chị tự nghĩ thôi. Thật sự là em với Nguyệt đấy không có một cái gì cả. Trước đây là không có như thế, chắc là bây giờ là chị thấy em với Nguyệt đi làm cùng nhau là chị ghen hay là chị nghĩ như thế nào, xong là chị chửi con dâu của chị, xong là trở thành hai mẹ con xung đột với nhau, ở nhà mất đoàn kết, xong là cãi vã nhau, xong là không ở được mới đi, chứ làm sao em biết được cái chuyện gia đình của chị. Chị đừng nghĩ em như thế, em nói thế rồi chị cũng phải hiểu chứ. Nếu chị đấy có cả cảnh sát đây, hôm nay còn mang cả cảnh sát xuống đây, thì cũng mong cảnh sát làm rõ chuyện này, không thì tôi cũng bị oan đấy. Thôi được rồi, bây giờ là ở đây thì cứ nghe hai người tranh cãi này, chắc là không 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 được đâu. Hôm nào sẽ gần đây nhất là tôi sẽ mời cả con dâu của chị với lại là cả anh Hướng với lại cả chị nữa lên cơ quan giải quyết thôi. Em nói với chị ấy, chị cứ nghi ngờ em như thế, đồ ăn em thế, vô khống em như thế, việc này đấy thì em cũng mong cảnh sát làm rõ ràng, điều tra rõ. Rồi, cái việc này tôi sẽ điều tra. Còn chị bây giờ nhé, chị là không có cái bằng chứng gì, không có cái căn cứ gì thì chị nói vu oan cho anh Hướng thì cũng không được. Thì bây giờ thì nói này, thì nếu mà chị đã nói được thế thì chị phải có cái hình ảnh thực tế để cho tôi xem đấy chính xác thì mới kết luận được. Chứ còn bây giờ chị chưa có cái kết luận gì mà chưa có cái hình ảnh gì, không có cái bằng chứng gì, chị cứ nói ở đây thì không được thôi. Bây giờ thì chị cứ đi về thôi. Nói với cảnh sát bên nhá, chị Thâm là chị chỉ nghĩ là tôi với lại em Nguyệt đi làm cùng nhau, đồng chí Nguyệt đi làm cùng nhau là nghĩ là hai người đi nảy sinh tình cảm như thế nọ thế kia thôi. Nhưng mà thật sự chị lấy chứng cứ ở đâu ra, bằng chứng ở chỗ nào, bọn em đi lúc nào, chị nhìn thấy em chưa, chị đừng đổ oan cho em thấy chứ. Đấy, bằng chứng nó đi ra ngoài ở ấy, có ở nhà đâu, tôi bảo có nghe đâu. Từ Ra trước ngoài ở thì chắc chắn là do chị xích mích hay là chị chửi nhiều quá thì không ở được thì mới ra, chứ còn cái việc đấy thì làm từ sao em trước biết được. nó đi làm với ông trưởng thôn Bác Lừ kia nó có như thế đâu. Bây giờ thì ông không có vợ, mà con dâu tôi không có chồng ở nhà nữa. Em nói chị chỉ đừng nghĩ xấu em thế. Mà hôm trước em gặp Nguyệt đấy làm việc ấy, thì em cũng bảo là khuyên Nguyệt rồi không nên ra ngoài ở, cố gắng về nhà đi. Nhưng nhìn một thời gian chồng về rồi sẽ không xảy ra chuyện gì, em cũng khuyên như thế. Mà bây giờ không biết là em Nguyệt nó về chưa thế thôi. Cái thứ hai nữa là chị không đánh giá em như thế được, em sai em chịu, nếu em có gì em chịu, cho nên là chị đổ ăn cho em như thế là không được.
bố khống em như thế em Bây giờ tôi nói không nghĩ này, kia đâu. hai người tôi sẽ điều tra rõ ràng. Đấy, bên nào sai bên nào đúng, lúc đấy lên cơ quan chúng tôi sẽ xử lý. Đúng rồi, anh cảnh sát làm rõ ràng việc này cho tôi, điều tra rõ vào. Thôi Không thì bây tôi giờ bị không có oan việc đấy. gì thì thôi đi về thôi. Bây giờ ở đây tranh luận Tốt tranh nhất cãi là cũng chị không đi được. về đi. Em nói thật sự hôm nay chị mang cảnh sát về đến đây đấy, chị Cái không việc có này bằng phải chứng đấy để tôi điều tra thì rõ chị đã ràng sai rồi nó đấy. mới có kết luận nhé. Rồi, Cả thế hai tôi người đi bây giờ về, nhưng mà bây giờ đi về thôi. cái chuyện này tôi sẽ không tha cho anh nữa đâu đấy. Vâng, chị Bây cứ làm giờ rõ ràng đi. Không biết đến lúc ấy chị ân hận là em ân hận đấy. anh Hướng ạ, anh hết sức là thông cảm cho tôi nhé. Vâng. Và chị Thơm ấy, chị mời tôi lên đây gặp anh nên là bảo, chị ấy bảo là có bằng chứng đầy đủ hết rồi, nhưng mà theo tôi là tôi nghe hết rồi. Đấy, chưa có căn cứ, chưa có cái bằng chứng gì nên là thôi, cái việc này hôm nay thì tôi đến đây, anh cố gắng hết sức thông cảm cho tôi. Đấy, thì một ngày nào đó gần đây nhất tôi sẽ mời anh với chị Thơm với chị Nguyệt lên cơ quan, tôi sẽ làm việc tiếp. Vâng. Chứ còn cái việc này bắt đầu từ hôm nay chúng tôi sẽ vào cuộc điều tra. Tôi mong anh Nhé. cảnh sát làm Vâng, đúng làm việc, rõ ràng. rõ ràng việc này đi, Vâng. điều tra rõ ràng đi. Em nói với chị Thơm ấy, chị đã nói với cảnh sát và em có bằng chứng đi với con dâu của chị như thế này, em chỉ vô oan cho em đấy. Lúc đấy tôi sẽ Lúc đấy là em nói thật sự cảnh sát làm rõ vào, không thì điều em tra mất rõ ràng, liên quan xong là mất tôi danh sẽ dự của làm em không đồng ý đâu. công bằng minh bạch cho cả hai người luôn. Được Đấy, rồi, bây bây giờ giờ tôi nhé. sẽ nói, bây tôi giờ về tôi nhé. nói với anh như này nhá. Về mai tôi đi ra làng, tôi nói hết cả cho khắp làng xem, người ta xem bây giờ đến lúc đấy thì anh có đẹp mặt không nhá. Cho chị đi về đi. Rồi, anh cảnh sát ở đây chứng kiến để tôi nói cho một câu cho chị này biết. Đấy, bây giờ là chị Thơm chỉ bảo là ra làng mà nói thật sự đấy, chỉ cứ nói như thế thì đương nhiên là chỉ vạch áo cho họ xem lưng thôi. Còn em không có gì, con dâu của chị không có gì, đến lúc ấy xấu hổ mặt con dâu của chị thôi, với mặt của chị thôi, còn em là em cũng chẳng có gì đâu. Đến lúc ấy điều tra rõ ràng ra không có gì, đến lúc ấy thì sao? Tôi không cần biết. Lúc đấy là truy cứu chị đấy, chị Bây truy giờ tố đấy nhá. chị chưa có cái bằng chứng gì, chị không nói vụ oan cho người khác Anh được. cảnh sát làm rõ việc này cho tôi. Đến lúc đấy mà có ấy thì Nhớ nhá, cảnh sát đây nhá. Tôi sẽ trưởng vào thôn cuộc này điều tra cái vụ việc này. đấy nhá. Làm rõ việc này cho tôi nhá. Sẽ làm công bằng cho hai bên nhé. Giờ thôi, chào anh nhé. Vâng, anh làm Tôi việc về đây. cho đúng đắn mà. Mẹ nó rõ ràng là đi rủ rỗ con dâu người ta như thế rồi, còn nói con cái. Mai tôi sẽ đi khắp làng nói khắp làng xem dân làng người ta còn tin không. Thôi Nói chị đi về đi. Bây giờ mình Chị vụ đừng oan cho người khác vô là không oan được. em như thế đâu nhá. Đi về đây, chị cứ đi về nói đi. như thế xem dân làng người ta còn tin cho ông đi làm việc nữa không. Ông sẽ mất việc cho tôi xem mà. Vâng, chị cứ làm đi. Đấy, có cả cảnh sát về đây điều tra rồi, chị cứ làm đi. Chị đừng vô oan cho tôi thế. Rồi chị có ngày nào đó sẽ chứng tỏ ra. Rồi, đấy, anh cứ to mồm đi, đến tôi sẽ nói khắp làng cho dân làng người ta biết. Đến lúc đấy xem anh còn dân làng người ta còn tin anh không? Anh sẽ Vâng, mất việc. chị cứ làm đi. Rồi là không biết là em mất mặt hay chị mất mặt đấy. Lúc đấy tôi điều tra. Cẩn thận, chị còn truy tố, chị còn đi tù đấy nhá. Chị đừng có mà vu oan cho tôi như thế. Cảnh sát tuyên làm rõ việc này cho tôi. Cái bà Thơm này này, cứ ra vụ oan mình như thế, không có đầu đuôi gì cả, chứng cớ gì cả mà ra đổ tội lỗi cho mình. Như thế này là không được. Thôi mai mình sẽ bảo em Nguyện em về nhà thôi, không ở ngủ trọ ở chỗ nào nữa. Mình việc này mình sẽ làm rõ ràng. Cảnh sát tuyên rồi, chắc là cảnh sát tuyên cũng làm tìm đầu đuôi thôi, điều tra cho nó rõ ràng vào, không là mình cứ vu oan này không được, hết chuyện này lại đến chuyện kia, không thể để như thế được. Cái bà Thơm này